You stood before creation. We're so grateful you have eternity in your hand. You spoke the earth into motion. My soul now to stand. Jesus, you stood before my failure. You stood before my failure. Oh, you carried the cross. Carried the cross for my shame. You simply upon your shoulder, my soul now to stand. What can I say? Our God, we give thanks to our pastor, our step is seen.
Thưa lại Chúa, yêu dấu của chúng con, Ngài đã phán với chúng con rằng phàm việc gì cũng phải tạ ơn Chúa vì ý muốn của Đức Chúa Trời trong Đức Chúa Giêsu Christo của chúng con là như vậy. Con cảm tạ ơn Chúa. Buổi tối hôm nay nhắc nhở mọi người trong chúng con nhớ đến ơn của Chúa. Chúa đã cứu chúng con, cho chúng con qua sống trong vùng đất tự do này, để chúng con cái chúng con được dưỡng dưỡng và lớn lên trong ơn của Chúa đã dành cho. Xin Chúa tiếp tục ban phước cho chúng con để chúng con sống được đẹp lòng Chúa trong mọi hoàn cảnh. Con cảm tạ ơn Chúa nhiều lắm và con hiệp tâm cầu nguyện Chúa bấy nhiều lời nhân danh Jesus Christ. Amen. Amen. Father God, we are grateful for the mercy and the grace that you show us. We are undeserving people, and you shower us with your love. You draw us together.